Bỏ lại quê hương, tôi làm người viễn khách. Xa mồ cha, chưa xanh cỏ, mẹ lưu cầu. Trăng lạc mùa, rừng khuya đêm thao thức. Vạc bên trời, tiếng bút một bước hoang. Đó là thi phẩm khép những phận đời của tác giả Nguyễn Văn Cường qua phần trình bày của Ngọc Sang. Bỏ lại quê hương, tôi làm người viễn khách. Xa mồ cha, chưa sân cỏ, mẹ lưng còng. Trăng lạc mùa, rừng khuya đêm thao thức. Vạc bên trời, tiếng bút một bước hoang. Tôi mãi đi tìm trong bất tận thời gian, nhiều tiền kiếp tôi đã là người xa xứ. Nếu vô định tôi cúi đầu sám hối chôn trái sầu, trong cổ mộ kiếp nào tôi thoát ra khỏi sa mù, thơ cứ chảy ngược về thời vô thủy. Hoa trên đá hương phơi, mùi thế kỷ một thảm rêu môi mốc nếp vô thường. Bên trời lạ, tôi cúi mặt tìm yêu thương. Sực hiên quạnh, hồn mẹ cha ngoảnh mặt. Con chim lạ cứ nhìn tôi quay quắt một hình hài héo hắt bước thời gian. Chuồng chuồng tránh bão, xuôi hai tay do bước tìm con đường. Ngày trở về như chuồng chuồng tránh bão, xuôi hai tay do bước tìm con đường. Cửa sân nhà trong quạnh vắng cô đơn, mẹ đã theo cha tìm về nguồn cội. Trên bàn thờ hình song thân hương dội nghe trỗi hồn, hợp tâu lệ
bản tình ca viết lời yêu rất vội thương nhà xưa cửa khép những phần bản tình ca viết lời yêu rất vội thương nhà xưa cửa khép những phần